Mến chào các bạn, trong cái video của tuần này tôi sẽ hướng dẫn các bạn những kinh nghiệm thực tế cực kỳ dễ ứng dụng và đương nhiên là miễn phí để các bạn không bao giờ bị người khác lừa. Và tôi nói với các bạn là 1.000 đồng cũng không bao giờ bị lừa. Đó là điều tôi có thể cam kết với các bạn. Và bây giờ chúng ta cùng xem nội dung chi tiết của bài giảng này các bạn nha. Xin chào tất cả quý vị và các bạn đã quay lại với chương trình Bài học Kinh doanh được phát sóng vào 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh YouTube của Web 5 Ngày. Cứ đúng 7 giờ tối thứ Bảy, cái lời dặn quen thuộc. Các bạn hãy vào YouTube, gõ từ khóa Web 5 Ngày và xem cái video nằm trên cùng. Đó chắc chắn là video mới nhất của chúng ta ngày hôm nay các bạn nha. Quay trở lại với chủ đề chính của chúng ta, những bí quyết và kinh nghiệm thực tế để các bạn không bao giờ bị lừa. Kể cả 5.000 đồng, 1.000 đồng, thậm chí là 1 đồng cũng không bao giờ bị lừa. Các bạn biết là thời gian gần đây, cái việc bị lừa đảo nó xảy ra rất nhiều. Và xung quanh chúng ta, những người thân, quá nhiều người nhẹ dạ cả tin. Chúng ta đọc báo chí, chúng ta thấy người này bị lừa, người kia bị lừa. Chúng ta tham gia những cuộc hội họp với bạn bè, với người thân. Cái chủ đề có một người nào đó chúng ta quen biết bị lừa, nó cũng xuất hiện khắp nơi. Thành ra nó tạo cho tôi một cái cảm giác vô cùng khó chịu và đau đáu. Tôi cần phải làm một cái gì đó để có thể hỗ trợ tất cả các bạn. Đặc biệt là những người kinh doanh thì cái nguy cơ bị lừa nó còn xảy ra khủng khiếp hơn so với những người bình thường. Đấy, thành ra cái chủ đề này tôi ấp ủ rất lâu rồi. Và tôi nghĩ là không được trì hoãn nữa, bắt buộc phải làm trong tuần này. Đấy. Và cũng vì cái điều đó, tôi cũng rất mong muốn các bạn sẽ lan truyền cái thông điệp này đến những người thân của mình bằng cách share cái video này. Và tôi nói với các bạn là trong cái bài giảng này tôi sẽ không có quảng cáo hay là bán bất cứ thứ gì cả. Thành ra chúng ta share cái video này 100% là vì chúng ta thực sự quan tâm đến những người xung quanh của chúng ta. Chứ ngoài ra không còn bất cứ một cái động cơ nào khác. Và khi mà cái video này được post lên, các bạn sẽ thấy là 5 hay là 10 view đầu tiên, đó chắc chắn là những view mà tôi share cho bạn bè hoặc là người thân của tôi. Bởi vì thực sự, thực tâm của tôi cực kỳ không bao giờ muốn họ rơi vào tay của những người lừa đảo. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ đến với cái bí quyết đầu tiên để chúng ta không bao giờ bị lừa. Bí quyết đó là chúng ta hãy hỏi họ lấy tiền ở đâu để trả cho chúng ta. Rồi ở phần 1 này là một cái phần rất quan trọng, thành ra tôi để đầu tiên luôn. Và nếu mà các bạn làm được cái điều này thôi thì gần như 80% các bạn sẽ không bao giờ bị lừa. Đấy, 80% lận các bạn. Khi mà có ai đó lôi kéo các bạn đầu tư cái này, tham gia cái kia và hứa hẹn một cái khoản lợi nhuận khủng khiếp, thì câu hỏi đầu tiên các bạn cần đặt ra đó là họ lấy tiền ở đâu để trả cho tôi. Bây giờ tôi lấy luôn một cái ví dụ để các bạn dễ hình dung. Ví dụ bây giờ các bạn được yêu cầu tham gia một dự án bất động sản cho thuê đi. Họ sẽ quyên góp tiền, bạn đóng vào khoảng 500 triệu chẳng hạn. Và họ cam kết với các bạn mức lợi nhuận, mức lãi mà bạn có mỗi tháng là 10%. Tức là mỗi tháng bạn thu lại được 50 triệu, 10%, đúng không? Thì bây giờ bạn nghĩ, ngon nha. Bây giờ bỏ vô 500 triệu, một số tiền có thể là lớn nhưng mỗi tháng thu lại được 50 triệu. Quá đã. Thì bây giờ 10 tháng là huề vốn, từ tháng thứ 10 trở đi là lãi. Trời ơi, mỗi một tháng lụm 50 triệu. Quá đã, ngon quá. Thì trước khi mà bắt đầu nộp 500 triệu cho chủ đầu tư thì làm ơn tạm lắng lại và hỏi câu này cho tôi. Họ lấy tiền ở đâu để trả cho bạn 50 triệu đồng mỗi tháng? Phải biết nghi ngờ các bạn ạ. Thì bây giờ một cái dự án bất động sản cho thuê thì thường thu nhập sẽ lấy từ lợi nhuận của dự án đó để trả cho nhà đầu tư. Và không chỉ dự án bất động sản cho thuê mà gần như là tất cả các khoản đầu tư đều hoạt động lành mạnh nhất theo cái phương thức như vậy. Tiền phải lấy từ lợi nhuận kinh doanh, thu được từ khoản đầu tư đó thì mới được tính là thu nhập lành mạnh. Những khoản thu nhập mập mờ khác hoặc được hứa hẹn, tất cả những thứ đó đều đáng nghi ngờ. Đấy, thì bây giờ các bạn thử phân tích đi. Với 500 triệu mà các bạn góp vào thì cái dự án đó có thể xây được một căn nhà như thế nào? Tôi cho rằng xây một căn nhà cấp 4 hoặc là hơn cấp 4 một chút xíu là đã dữ dội lắm rồi, đúng không? Vậy thì căn nhà 500 triệu đó đem cho thuê thì một tháng được bao nhiêu tiền? Tôi nói các bạn là 10 triệu
hay là 15 triệu một tháng là maximum cho một cái căn như vậy. Thì bây giờ tổng số lãi mỗi tháng thu lại được thực tế từ số tiền đầu tư đó chỉ khoảng 15 triệu maximum. Vậy họ lấy ở đâu ra 50 triệu để họ trả cho bạn? Các bạn phải biết nghi ngờ ngay cái con số đó. Đấy, thì bắt đầu thấy nghi rồi đúng không? Rất có thể bạn đang dính vào một cái mô hình người ta tạm gọi là mô hình Ponzi, có nghĩa là mô hình lấy tiền của người tham gia sau để trả cho người tham gia trước. Và đây là một trong những mô hình lừa đảo kinh điển luôn các bạn. Nó xảy ra rất nhiều năm rồi mà bây giờ nó vẫn tiếp tục xảy ra và luôn luôn có những người mới bị lừa. Cái mô hình Ponzi này là sao? Có nghĩa là bây giờ tôi lấy luôn cái dự án bất động sản mà tôi vừa kể với các bạn. Mỗi người đóng vào 500 triệu và được hứa trả 50 triệu một tháng. Thì bây giờ đợt đầu tiên họ chỉ mở cho 10 người thôi, đúng không? Và 10 người này đóng vào mỗi người 500 triệu, tổng cộng là nhiêu? Là 5 tỷ. Thì bây giờ họ sẽ thuyết phục 10 người đầu tiên này, các bạn hãy lôi kéo nhiều người hơn tham gia vào. Thì 10 người này thực tế vẫn được trả tiền như cam kết là 50 triệu mỗi tháng. Và họ thấy đã quá, họ tin tưởng quá, họ bắt đầu lôi kéo thêm. Thì mỗi người lôi kéo thêm 10 người nữa, tổng cộng có 100 người. Đấy, thì 100 người tới sau, mỗi người đóng 500 triệu. Thì bây giờ số tiền có là 50 tỷ. Thì bây giờ cái người chủ đầu tư đó, họ đã thu được 50 tỷ rồi. Thì bây giờ họ tha hồ lấy số tiền này để trả cho 10 người kia mỗi tháng 50 triệu, họ vẫn lãi chán. Đấy, thì từ 100 người được lôi kéo ở cái bước thứ hai, cái tầng thứ hai, họ lại tiếp tục được yêu cầu nào hãy lôi kéo đi, lôi kéo tiếp tục. Thì 100 người này tiếp tục mỗi người lôi kéo 10 người thôi. Sẽ có tiếp tục cái tầng tiếp theo là 1.000 người, mỗi người lôi kéo 10 thôi là được 10.000 người. Tiếp theo rồi, họ sẽ tiếp tục lấy tiền thu vào của 10.000 người này trả cho 100 người ở cái tầng trên. Và hệ thống nó cứ tiếp tục nó bự ra cho tới một lúc nào đó không thể lôi kéo được nữa thì bể hệ thống. Và lúc này cái người lừa đảo cao chạy xa bay, các bạn không bao giờ biết được họ ở đâu. Và rất nhiều trường hợp họ đã lo sẵn những cái giấy tờ nhập tịch vé máy bay, họ bay cao chạy xa bay rồi, và các bạn chả có giấy tờ chứng từ hay là cái gì đó để kiện họ cả, thì các bạn là những người lỗ. Thành ra làm ơn, khi mà thấy bất kỳ một cái khoản đầu tư nào mà sinh lời khủng khiếp, hãy coi chừng, bởi vì đó là mô hình Ponzi, lấy tiền của người sau trả cho người trước và tiếp tục mở rộng lôi kéo. Một lúc nào đó nó bể hệ thống thì tất cả sẽ chết, nhất là những người tham gia sau. Những người tham gia sau cùng là những người dễ chết nhất. Đấy, thành ra cái bí quyết đầu tiên các bạn nhớ kỹ cho tôi nha. Đặt câu hỏi, họ lấy tiền ở đâu để trả cho bạn? Làm được việc này, 80% bạn sẽ an toàn nha. Tuy nhiên, bí quyết không dừng ở đây. Chúng ta sẽ còn rất nhiều những cách khác để không bao giờ bị lừa, để tự bảo vệ mình. Và các bạn hãy cố gắng xem hết cái clip này. Tôi khẳng định với các bạn, gần như là 100% các bạn sẽ miễn nhiễm hết với tất cả các hình thức lừa đảo. Rồi, bây giờ nhào vô bước số 2 các bạn nha. Bước số 2 có tên gọi là phương pháp PCD. Rồi, xin chào các bạn, chúng ta một lần nữa lại quay trở lại với chương trình bài học kinh doanh. Và cái phương pháp số 2 tôi sẽ giới thiệu đến các bạn đó là phương pháp PCD. Đây là một cái phương pháp của tổ chức Franklin Covey và bản thân tôi cũng cảm thấy nó rất là hiệu quả và cực kỳ dễ ứng dụng. Tôi đã có nói về cái phương pháp này một lần trong cái số tâm sự kinh doanh của tôi. Tuy nhiên thì trong cái số đó thì tôi chỉ nói ở cái mức độ đó là tổng quan thôi. Trong cái video clip này tôi sẽ cố gắng nói nó một cách chi tiết và sẽ có một cái ví dụ cụ thể luôn từ một cái vụ việc đã xảy ra trong thời gian gần đây cho các bạn dễ xem và dễ nghiên cứu các bạn ha. Thì cái phương châm hoạt động của cái phương pháp PCD này rất đơn giản thôi. PCD là tượng trưng cho 3 từ ngữ. P có nghĩa là pause, có nghĩa là dừng lại. C có nghĩa là clarify, có nghĩa là làm rõ vấn đề. Và D có nghĩa là decide, có nghĩa là quyết định. Đây là 3 bước chúng ta phải đặt ra cho bản thân mình trước khi quyết định bất cứ một cái sự việc gì. Đấy, bước 1 là pause, dừng lại. Bước 2 là clarify, là làm rõ. Và bước 3 là decide, có nghĩa là quyết định. Rồi, bây giờ sẽ là một cái phần ví dụ, một cái người thật việc thật luôn. Các bạn để ý gần đây, trên báo có một cái sự việc, một cái xưởng đào tiền ảo, có tên viết tắt là S nha. Cái xưởng này đưa ra một cái gói đầu tư rất là tuyệt vời mà ai nhìn vào cũng mê cả. Đó là bạn sẽ đóng vào 5.000 đô và số tiền 5.000 đô bạn đóng vào được họ hứa hẹn sẽ được dùng
để mua một cái máy đào tiền ảo, một cái máy đào tiền điện tử, đào những cái loại tiền giống như là Bitcoin hoặc là Ethereum hoặc là Ripple kiểu như vậy. Và họ cam kết cái máy đào này mỗi ngày sẽ mang lại cho bạn 50 đô la. 50 đô la một ngày. Đó. Và bạn không cần làm gì cả, bạn chỉ cần đóng tiền vào thôi. Máy đào họ sẽ giữ giùm bạn chi phí điện các thứ vận hành cái máy đó, họ cũng sẽ lo cho bạn luôn. Nhiệm vụ của bạn là quăng vào 5.000 đô và mỗi ngày rung đùi đợi về 50 đô. Đó. Thì một cái người tính toán bình thường sẽ nghĩ ngay tới cái vấn đề bây giờ mình chỉ cần đóng một lần 5.000 đô thôi, thì mỗi một tháng thì với cái lợi nhuận mỗi ngày mình thu được 50 đô thì đâu đó khoảng 3 tháng rưỡi là mình hoàn vốn rồi, đúng không? Và từ 3 tháng rưỡi trở về sau, mỗi ngày mình đã có một cái khoản thu nhập thụ động khủng khiếp. 50 đô hoài, đã vậy, ngu sao không tham gia liền. Đó, thì thưa các bạn, lúc này ứng dụng phương pháp PCD cho tôi. Bước đầu tiên, pause, khoan hãy đầu tư, hoãn binh lại cho tôi. Bước đầu tiên không cần làm bất cứ cái gì cả, tạm dừng lại cho tôi, pause lại, bình tâm lại. Và khi đã bình tâm rồi thì hãy qua bước số 2, đó là clarify. Clarify bằng cách đặt cho mình những câu hỏi để làm rõ vấn đề đó và xoáy thẳng vào trọng tâm luôn. Ví dụ, tôi sẽ có một cái thắc mắc, cái máy này là cái máy nào mà mỗi ngày nó có thể đào được tới 50 đô? Thì bây giờ tôi phải làm rõ. Tôi có thể gọi 1080 để hỏi công ty S này đang sử dụng máy đào nào, hoặc là tôi lên Google để tìm hiểu, hoặc là tôi gọi trực tiếp cho cái người giới thiệu dự án này cho tôi và hỏi: anh ơi, cái máy bên anh là máy hiệu gì? Cái modem nó là modem số mấy? Để em biết, em xem. Thì tìm hiểu qua tìm hiểu lại thì tôi biết được cái máy mà cái công ty này đang sử dụng để đào nó rơi vào hai cái máy chính, đó là máy đào L3 và máy đào S9. Đó, thì bây giờ tôi đã có cái thông số của hai cái máy đào này rồi. Bây giờ tôi sẽ làm cái điều tiếp theo, đó là cái năng suất đào của hai cái máy này cụ thể là được bao nhiêu tiền một ngày. Đó, và tôi lấy đại một cái máy S9 đi. Tôi chỉ cần lên Google tôi gõ một từ khóa là năng suất đào tiền ảo của máy đào S9 thì tôi cứ đọc thôi, đọc tới đọc lui, tiếng Anh, tiếng Việt đủ thứ hết. Thì tôi phát hiện ra một cái thông tin chấn động. Đó là cái máy đào S9 này mỗi một tháng tổng cái thu nhập mà nó đào được là nhiêu? Là khoảng 350 đô mà thôi. Tuy nhiên cái thu nhập này chưa trừ tiền điện. Đó, sau khi mà trừ tiền điện hết thì cái máy này chỉ còn lại một cái khoản lợi nhuận từ tiền đào được mỗi tháng là khoảng 167 đô mà thôi. Đó, 167 đô một tháng. Lấy đâu ra một cái số tiền mà họ trả cho các bạn 50 đô mỗi ngày? Bắt đầu tôi thấy nghi, bắt đầu tôi thấy nó hơi quen. Nó gần giống với cái mô hình Ponzi ở bước 1 mà tôi vừa nói với các bạn. Đúng không? Các bạn thấy buồn cười như vậy đó mà có cả trăm người sập bẫy đó. Ghê không? Vì thiếu hiểu biết. Chết vì thiếu hiểu biết. Thì bây giờ tôi đã xong cái bước clarify rồi. Bây giờ qua tới bước số 3 là bước decide. Bây giờ đủ thông tin rồi mới bắt đầu quyết định. Tôi sẽ bốc điện thoại lên và gọi cho cái người lôi kéo tôi đó. Tôi hỏi: anh ơi, theo em được biết cái máy đào S9 mỗi một tháng nó chỉ thu được khoảng hơn 150 đô thôi. Có nghĩa là một ngày nó đào đâu đó khoảng 5 đô thôi. Thì lấy đâu ra số tiền 50 đô một ngày mà anh trả cho em thông qua mức lợi nhuận này? Anh giải thích cho em đi. Nếu giải thích được thì ok, nếu không giải thích được thì em không tham gia. Thì tôi nói thật với các bạn, còn lâu họ mới giải thích được. Và như vậy bạn an toàn, bạn thoát khỏi một cái bẫy có thể khiến bạn tán gia bại sản. Bởi vì 5.000 đô là hơn 100 triệu đó. Và rất nhiều người bị lừa, chọn cái cách là đi vay tiền để tham gia cái dự án này. Quá khủng khiếp đi các bạn ạ. Rất có thể là rơi vào cái cảnh là bán nhà bán cửa để trả nợ đó. Các bạn thấy khủng khiếp chưa? Đấy. Và các bạn thấy nhìn lại cái phương pháp PCD này rất đơn giản thôi. Chúng ta chỉ cần chậm lại một chút xíu là chúng ta thoát khỏi một cái bẫy mà những kẻ xấu giăng ra cho chúng ta nha. Và tôi hy vọng các bạn sẽ ứng dụng triệt để hai cái phương pháp, nhất là phương pháp số 1 và phương pháp số 2 này. Hai cái này cộng lại thôi là gần như 99% các bạn an toàn rồi nha. Và một lần nữa, tôi rất mong các bạn nếu cảm thấy cái clip này nó thực sự hữu ích, hãy share nó cho cha mẹ, cho anh em, cho con cái, cho bạn bè, ai cũng được. Để làm chi? Để họ không bao giờ rơi vào những trường hợp như những người bị lừa đảo từ cái công ty S nha. Và các bạn biết là cái ông chủ của công ty S bây giờ cao chạy xa bay ở bên Mỹ rồi. Ổng chuẩn bị cho một cái cuộc đào thoát lâu rồi. Có ai làm gì được ổng đâu. Ít nhất là tới thời điểm này chưa có thông tin gì cả. Các bạn thấy khổ chưa? Và những cái người bị lừa tiền thì cứ suốt ngày chạy lên văn phòng công ty chầu chực và bám víu những cái hy vọng cuối cùng
từ những cái người lừa đảo đó. Rõ ràng quá thương đi các bạn nha, cố gắng. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ qua tới cái bước số 3. Đó là bước gì? Đó là bước kiểm tra thông tin nha, kiểm tra thông tin. Cái bước này thực ra cũng rất đơn giản thôi. Bất kỳ một cái cơ quan, một công ty nào, một cá nhân nào yêu cầu các bạn bỏ tiền vào để mà các bạn đầu tư hoặc là sinh lợi hay là như thế nào đó, các bạn phải kiểm tra công ty đó. Và rất đơn giản thôi, các bạn lên Google, gõ cái tên công ty đó và dành ra một ngày đọc tất cả những bài báo về công ty đó cho tôi. Tôi nghiêm túc. Bây giờ các bạn chọn giữa hai cái vấn đề này. Các bạn thử chọn vấn đề nào nha. Một là dành ra một ngày đọc tất cả những bài báo về công ty đó. Hai là đối mặt với rủi ro mất hàng chục thậm chí là hàng trăm triệu bị lừa đảo. Thì bây giờ các bạn chọn hướng nào? Các bạn thừa biết là chọn cái đầu tiên nó an toàn hơn rồi nha. Phải dành thời gian ra chứ. Muốn an toàn thì phải dành thời gian ra chứ. Chứ cuộc đời không có ai tử tế với các bạn đâu. Các bạn phải tự lo cho mình trước nha. Và cái này cũng rất dễ thôi. Và chỉ cần làm duy nhất một cái vấn đề này thôi thì các bạn thừa sức hiểu được. Biết đâu đấy một cái công ty mà các bạn đang chuẩn bị rót tiền vào để đầu tư lại có thể đang là một công ty đang bị bóc phốt ở trên mạng, đang bị phanh phui ở trên mạng, và bạn thoát được một cái nguy cơ trở thành một con cừu trong dự án lừa đảo của họ. Quan trọng lắm, nên hãy làm cái bước này nha, cố gắng. Cái bước thứ hai đó là các bạn hãy gọi 1080 và hỏi: chị ơi, em muốn hỏi thông tin về công ty này. Công ty A chẳng hạn, công ty này thành lập từ bao giờ, rồi ngành kinh doanh hoạt động chính của nó là cái gì, đại loại như vậy. Trụ sở của nó ở đâu, ai là giám đốc, ví dụ vậy. Thì cái quan trọng nhất là cái ngành kinh doanh của họ đó. Các bạn phải xem thử xem cái dịch vụ mà họ chào mời các bạn đầu tư vào liệu có nằm trong danh mục hoạt động của họ hay không. Nếu cái lĩnh vực mà họ đang hoạt động không liên quan gì tới cái gói sản phẩm hay là đầu tư mà họ chào mời cho các bạn đó, thì rất có thể cái gói đó là gói đầu tư chui. Gói đầu tư chui nha. Đừng có dại dột tham gia vào những cái đó, lừa đảo gần như là cái chắc. Và thêm một cái 1080 này nữa thôi là gần như là biết rõ mồn một rồi. Ok, xin chào các bạn. Đây là phần số 4 của chương trình bài học kinh doanh tuần này. Phần này tôi sẽ nói về hợp đồng. Giả sử các bạn đã check hết tất cả mọi thông tin và cảm thấy dự án này là có thật, công ty này là uy tín và nó nằm ngoài mô hình Ponzi. Nhưng mà liệu điều đó đã an toàn chưa? Chưa an toàn. Chưa an toàn các bạn ạ. Còn phải một cái bước nữa, chúng ta phải kiểm tra hợp đồng nha. Giả sử các bạn đầu tư vào cái mô hình đó thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải có một cái hợp đồng rồi. Thì cái nguyên tắc đầu tiên của hợp đồng là phải có công chứng. Bởi vì nếu hợp đồng gặp trục trặc hoặc là một trong hai bên cà chớn thì chúng ta có thể nhờ sự trợ giúp của pháp luật để chúng ta đòi lại quyền lợi của mình. Dù cho cơ hội đòi lại quyền lợi là mong manh hay là lớn hay là như thế nào đó, thì hợp đồng bắt buộc phải công chứng. Đó là cái tôi yêu cầu các bạn. Và cho dù người ta có nói cái gì đi chăng nữa, lôi người ta ra phòng công chứng cho tôi. Đặc biệt là với những cái gói đầu tư mà số tiền cực kỳ lớn thì không được dễ dãi. Nhớ kỹ nha. Đôi khi các bạn, tôi biết lòng tham khiến các bạn tham lam, các bạn dễ nhắm mắt và ký vào những cái hợp đồng lắm. Đừng có dại dột, các bạn lớn hết rồi. Và rất nhiều người trong các bạn là trên 30 tuổi rồi chứ không còn nhỏ mà ngu dại nữa. Thành ra cứng rắn cho tôi nha. Công chứng là cái đầu tiên. Cái thứ hai là hãy đọc kỹ hợp đồng và đừng vội ký. Và một trong những kinh nghiệm của tôi đó, các bạn hãy xin người ta cầm hợp đồng về nhà một ngày. Nói với người ta: dạ, cho em một ngày để em về em đọc kỹ hợp đồng nha. Xin về hoãn binh các bạn. Đó. Và khi mà các bạn cầm hợp đồng này về rồi đó, cái này mới là cái chính nè. Các bạn cầm hợp đồng đó đi ra ngoài một cái văn phòng luật sư nào đó và thuê họ, đặt vấn đề với họ là: luật sư ơi, em muốn nhờ anh đọc cái hợp đồng này và xem xét liệu có cái rủi ro nào cho em trong cái hợp đồng này không. Đó, các bạn đừng có ngại trả tiền cho luật sư. Tôi nói thật, làm bất cứ cái gì phải nhờ tới luật sư, bởi vì họ hiểu và họ giỏi hơn bạn rất nhiều. Và bây giờ việc bỏ ra 1 triệu, 2 triệu để nhờ luật sư đọc và kiểm tra hợp đồng, tìm ra những rủi ro tiềm ẩn của nó, so với việc các bạn có một cái rủi ro cực kỳ lớn bị lừa đảo, thì các bạn chọn cái nào? Rõ ràng trả 1-2 triệu, thậm chí có nhiều văn phòng luật sư tốn có 500.000 để làm cái việc đó. Thì chúng ta phải biết nhờ tới những người giỏi hơn mình chứ. Đó là một cái cách bảo hiểm của chúng ta đó. Thì các bạn thấy là khi mà các bạn cầm cái hợp đồng này mang ra cho luật sư xem, họ sẽ phân tích rất kỹ. Chỗ này rất có thể sẽ rủi ro A, chỗ này rủi ro B. Các bạn hãy nhớ những gì họ chỉ, đề xuất họ, hỏi họ: vậy thì cái rủi ro này bây giờ em nên đàm phán như thế nào với cái bên hợp đồng bên kia, luật sư hướng dẫn em được không? Kiểu như vậy. Thưa các bạn làm tới bước này rồi thì
100% rồi đó, không bao giờ có rủi ro. Thực sự gần như là 100% rồi. Chỗ nào có rủi ro, đi qua bên kia hợp đồng, thảo luận lại. Nếu họ không đồng ý, ok, không đầu tư. Chứ không có cái việc mà nhắm mắt xuôi tay, rất là nguy hiểm cho các bạn nha. Đó là cái kinh nghiệm thực tế của tôi, và tôi hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn, không ít thì nhiều. Đến thời điểm này 100% rồi đó, 1.000 cũng không bị lừa nữa. Bây giờ tôi sẽ giữ lời hứa qua phần số 5. Đó là cái lời hứa của cái video trước về cái vấn đề đó là thu nhập thụ động. Cái cách triển khai nó như thế nào? Đây cũng là cái phần về rủi ro và cơ hội đấy, nên là tôi đưa vào cái clip này luôn nha. Khi mà các bạn để ý nè, tham gia vào bất cứ một cái lĩnh vực nào về thu nhập thụ động, có nghĩa là các bạn đầu tư nó một lần và các bạn được tiền về sau mà không phải làm gì cả. Tôi nói đơn cử như là chơi chứng khoán đi. Các bạn mua một cái cổ phiếu rồi các bạn nhận cổ tức là tiền lãi từ hoạt động kinh doanh, lấy từ tiền đầu tư đó mỗi tháng, không cần làm gì cả, tiền tự sinh ra, thu nhập thụ động đấy. Hoặc là xây một cái dãy nhà trọ và thu tiền cho thuê từ nó mỗi tháng, không cần làm gì cả. Hoặc là làm một cái ứng dụng điện thoại và thu tiền quảng cáo từ nó mỗi tháng, không cần làm gì cả. Đó là các dạng thu nhập thụ động. Đấy, thì các bạn phải hiểu cái nguyên tắc chính của thu nhập thụ động, đó là khó trước, dễ sau. Cái thời gian đầu trước khi một cái dự án nào đó thực sự sinh lời thì các bạn phải hiểu giùm tôi một điều này. Rất khó, rất khó. Và thời gian đầu nó khó không thua kém gì so với việc chúng ta làm thu nhập chủ động cả. Các bạn sẽ phải tìm cách học hỏi để đưa sản phẩm của các bạn đến với khách hàng. Và khi đó rồi thì từ đó về sau các bạn mới có thể sinh lời được. Và tôi đã có một cái bài viết về kinh doanh rồi, và tôi nghĩ là cái bài đó rất đúng và cực kỳ phù hợp trong cái lĩnh vực thu nhập thụ động. Đó là kinh doanh là cái môn võ ngàn chiêu. Có nghĩa là không bao giờ có một chiêu, hai chiêu để chỉ các bạn kinh doanh thành công cả. Đó là một cái hành trình mà các bạn sẽ phải trau dồi rất nhiều. Các bạn sẽ phải học cái này học cái kia rất nhiều, cho tới một cái giai đoạn các bạn cứng cựa. Thì lúc đó các bạn có thể ngưng làm và tiền vẫn chảy về túi các bạn. Các bạn sẽ học về thương hiệu, học về marketing, học về chăm sóc khách hàng, học về cách nói chuyện, rất nhiều thứ. Và tin vui cho các bạn đó là tất cả những cái đó tôi đã dạy hết các bạn rồi. Và thậm chí những bài giảng đó là miễn phí. Và tôi khẳng định chắc chắn một điều, khi mà các bạn thành thục những kỹ năng này rồi thì bán hàng không còn là vấn đề nữa. Tôi nói thật, bán hàng và ra đơn hàng không còn là vấn đề nữa. Bởi vì các bạn làm đúng cách rồi nha. Và đôi khi các bạn bán không được bởi vì trình độ bán hàng của các bạn hiện tại quá thấp. Thì thay vì hận đời vô đối và bảo là tôi không có duyên kinh doanh, thì nhấc mông lên mà học bán hàng đi nhé. Mọi thứ nó có sẵn rồi. Đấy, sau đây là một số cái bài giảng mà tôi làm. Trong đó có những khóa học và có những cái video kiểu như vậy. Thì các bạn có thể hoàn toàn tham khảo nha. Đầu tiên là khóa học về thương hiệu, xây dựng thương hiệu trong kinh doanh online. Khóa học này miễn phí ha. Tôi chỉ các bạn mọi cách, từ cái việc làm logo, rồi làm thương hiệu, rồi cách đặt tên cho công ty, đặt tên cho shop, rồi đủ thứ hết. Cách làm cho người ta nhớ về thương hiệu của các bạn và có cảm xúc về nó nha. Khóa học miễn phí. Các bạn có thể vào một cái đường link, đó là thương hiệu.web5ngày.com. Thì cái đường link rút gọn này, khi mà các bạn bấm vào, nó sẽ mang các bạn quay trở lại YouTube để xem một cái danh sách phát. Đó, miễn phí, yên tâm. Cái khóa học thứ hai mà tôi nghĩ cũng rất là quan trọng, đó là khóa học SEO Facebook. SEO Facebook có nghĩa là một cái khóa học ngắn để các bạn, để khi mà khán giả hoặc là khách hàng tìm một cái sản phẩm nào đó ở trên cái thanh tìm kiếm của Facebook thì sẽ ra cái fanpage hoặc là một cái bài viết của bạn, thì họ sẽ vào đó họ mua hàng nha. Các bạn gõ giùm tôi một cái từ khóa ở trên YouTube, đó là SEO Facebook web 5 ngày, thì sẽ ra 4 bài giảng về cái lĩnh vực SEO nha. Cái khóa học miễn phí tiếp theo đó là khóa học làm về Zalo nha. Thì các bạn gõ từ khóa Zalo web 5 ngày cũng ở trên YouTube luôn, thì sẽ ra 2 bài giảng rất chuyên sâu. Một bài giảng làm về Zalo marketing không tốn tiền, và một bài giảng hướng dẫn chạy quảng cáo Zalo có luôn nha. Bài giảng tiếp theo là bài giảng về email chân chính nha. Các bạn gõ từ khóa bán hàng email web 5 ngày ở trên YouTube cũng ra luôn nha. Và đặc biệt là một cái đường link, đó là tư vấn.web5ngày.com. Các bạn gõ đường link này ở trên Google Chrome hoặc là Cốc thì các bạn sẽ được dẫn tới một cái chương trình tư vấn cũng do tôi thực hiện luôn. Thì chương trình tư vấn này sẽ trả lời những câu hỏi trực tiếp, những khó khăn trực tiếp, những thắc mắc trực tiếp của khán giả gửi về cho tôi. 100% đó là những tình huống thực tế xảy ra trong đời sống. Các bạn xem cái đó, kinh nghiệm của các bạn sẽ lên rất nhiều nha. Và cuối cùng, một cái hệ thống những bài giảng căn bản và nền tảng nhập môn cho bất kỳ ai kinh doanh online. Dĩ nhiên nó miễn phí, đó là khóa học
hướng dẫn kinh doanh online. Khóa học này rất căn bản và là nền tảng cho các bạn. Các bạn hãy vào một cái đường link, đó là full.web5ngày.com. Đấy. Và tôi khẳng định với các bạn nhai hết cái đống này không tốn tiền nha. Và tôi cố gắng làm cho nó hấp dẫn, hoạt hình, minh họa đủ thứ. Tôi tự tin nó chất lượng không thua kém, thậm chí là hơn rất nhiều những khóa học trả phí, kể cả của Việt Nam và kể cả của nước ngoài, bởi vì nó được làm ra từ những người thực sự đã làm rồi, chứ không phải là nói lý thuyết đó. Và tôi tặng tất cả cái đó cho các bạn có thể tìm từng cái như là tôi hướng dẫn cho các bạn xem nha. Và ok, chương trình của chúng ta ngày hôm nay xin phép được dừng lại 5 cái gợi ý để chúng ta có thể làm nó bền vững và đặc biệt là không bị lừa ha. Tôi hy vọng không ít thì nhiều cũng giúp được một phần nào đó cho các bạn. Tôi chúc các bạn từ ngày hôm nay trở đi thì lừa đảo, dụ dỗ sẽ không bao giờ còn nữa. Thay vào đó chúng ta đã biết cách phân biệt trắng đen phải trái và tỉnh táo hơn cho mọi cơ hội đầu tư. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại vào 7 giờ tối thứ Bảy tuần sau các bạn nha.